Ngày 27 tháng 1 năm 1285, hơn 40 vạn quân Nguyên cắm trại ở vùng biên giới Ung Châu bắt đầu tấn công vào Đại Việt. Trở ngại đầu tiên quân Nguyên gặp phải là ải Lộc Châu, với lợi thế về quân số, quân Nguyên nhanh chóng chiếm được ải này mà không gặp mấy khó khăn. Tại Lộc Châu, quân Nguyên chia làm hai cánh quân lớn để tiện di chuyển vì đường núi khá hẹp và hiểm trở. Cánh phía Tây do Bột Đa Cáp Đáp Nhĩ chỉ huy tiến vào hướng ải Thất Nguyên. Tại ải Thất Nguyên, chúng đụng độ với tướng Nguyễn Nụn của Đại Việt. Hai bên giao chiến vài trận thì quân Trần phải bỏ ải mà rút lui do chênh lệch lực lượng quá lớn. Ở phía bên kia, cánh quân phía đông do tướng Tản Tháp Nhĩ Hải chỉ huy với sự hậu thuẫn phía sau của Thoát Hoan. Cánh quân này cũng gặp phải sự chống cự quyết liệt của quân Đại Việt tại ải Khâu Cấp, với lợi thế địa hình vùng núi hiểm trở. Quân Đại Việt hoàn toàn làm chủ tại đây khiến cho kỵ binh Mông Cổ trở nên vô dụng. Tuy nhiên, ở ngay phía bên kia là ải Khả Ly thì lại là một diễn biến khác. Hai tướng trấn giữ ải này là Đỗ Vĩ và Đỗ Hữu bị tướng Nguyên là Tôn Hữu bắt sống. Tại Khâu Cấp, mặc dù quân Đại Việt vẫn đang cầm chân được giặc, nhưng nhận thấy mình có nguy cơ bị cô lập, nên tướng Đại Việt tại đây đã phải tức tốc cho quân rút lui về sau để tránh rơi vào thế bị vây hãm. Qua được Khâu Cấp, cánh quân phía đông tiếp tục cho quân tấn công vào ải tiếp theo là Động Bản. Tại Động Bản, quân Nguyên đụng độ với tướng Đại Việt là Trần Sâm. Mặc dù đã có sự chuẩn bị từ trước nhưng quân Đại Việt lại tiếp tục thua trận. Tướng Trần Sâm cùng quân lính đã cố thủ ải cho đến khi bị giặc giết. Thoát Hoan theo sau cánh quân phía đông vào ải, rồi kéo nhau đến đóng ở một thôn nhỏ gần cuối khúc sông Lục Nam. Sau khi cắm trại ở trên bờ sông, Thoát Hoan phái người đưa thư dụ hàng đến trại của Hưng Đạo Vương. Dĩ nhiên yêu cầu của Thoát Hoan đã không được đáp trả. Trong khi Hưng Đạo Vương và Thoát Hoan đang chuẩn bị cho một cuộc đụng độ thì ở phía khác, cánh quân phía Tây vẫn đang vất vả để có thể qua được cửa ải tiếp theo là Khâu Ôn. Quân dân Đại Việt tại đây đã dựa vào địa hình vách núi hiểm trở mà gây cho quân Nguyên khá nhiều tổn thất. Rạng sáng ngày mùng 2 tháng 2 năm 1285, Thoát Hoan phát động một cuộc tấn công lớn vào ải Nội Bàng. Bấy giờ ở Nội Bàng Hưng Đạo Vương chỉ có trong tay một số ít quân binh, phần còn lại đã được giải ra ở các điểm phòng thủ phía trên núi từ trước. Tuy đã cố gắng để ngăn chặn bước tiến của địch, nhưng cuối cùng Hưng Đạo Vương cũng đành phải lên thuyền rút lui về Vạn Kiếp. Tại đây Thoát Hoan cũng phải dừng bước vì trước mắt quân Nguyên là những con sông. Thoát Hoan lệnh cho Ô Mã Nhi đi kiếm gỗ ở xung quanh các làng để đóng thêm thuyền, cộng thêm số thuyền vừa cướp được của quân Đại Việt để chuẩn bị cho trận chiến tiếp theo. Cùng lúc Thoát Hoan vừa giành chiến thắng tại ải Nội Bàng thì tại vùng núi phía Tây, cánh quân Nguyên của Bột Đa Cáp Đáp Nhĩ cũng giành được những chiến thắng vang dội. Lần lượt các ải Khâu Ôn, Chi Lăng nhanh chóng rơi vào tay giặc. Quân Nguyên từ cánh này kéo về Nội Bàng hội quân với Thoát Hoan một lực lượng lớn. Ở Vạn Kiếp, Hưng Đạo Vương cũng được vua Trần Nhân Tông đưa quân lên tiếp ứng. Cộng thêm tàn quân từ các vùng núi đổ về, thì quân số Đại Việt tại Vạn Kiếp lúc này cũng đã lên đến hơn 20 vạn. Dù vậy số quân này so với số quân của Thoát Hoan vẫn là một sự chênh lệch khá lớn. Ngày 11 tháng 2 năm 1285, sau khi đã lên kế hoạch một cách khá tỉ mỉ và kỹ lưỡng, Thoát Hoan giao cho Ô Mã Nhi chỉ huy một hạm đội thuyền từ Nội Bàng, đánh xuống phòng tuyến Bình Than của quân Đại Việt. Tại đây, quân Nguyên đối đầu với hạm đội thuyền của Đại Việt do đích thân vua Trần Nhân Tông chỉ huy. Trên bờ, kỵ binh địch cũng đồng thời dàn hàng tấn công vào Vạn Kiếp và núi Phả Lại. Mặc dù có lợi thế về quân số nhưng quân của Thoát Hoan cũng không thể tận dụng được, bởi lẽ địa hình tại đây không cho phép quân Nguyên làm điều đó. Một lực lượng lớn quân Nguyên đã bị dồn ứ lại phía sau vì không có chỗ để chen chân vào tham chiến. Đó cũng chính là một trong những lý do mà nhà Trần quyết định tổ chức một cuộc phản công lớn tại đây. Cuộc chiến diễn ra được hơn nửa ngày nhưng dường như cả hai bên đều không có gì đột phá. Dưới sông, quân Nguyên khá vất vả khi phải đối diện với hạm đội thủy quân tinh nhuệ của nhà Trần. Thêm vào đó, số lượng thuyền của quân Đại Việt cũng nhiều hơn số thuyền mà Ô Mã Nhi mới đóng được nên có phần lợi thế hơn. Ngược lại, trên bờ kỵ binh địch lại tỏ ra ưu thế hơn. Tuy vậy quân Đại Việt cũng không hề tỏ ra kém cạnh. Thế nhưng cuộc chiến càng kéo dài thì lợi thế về số đông càng thể hiện rõ. Quân Nguyên hết lớp này đến lớp khác thay nhau vào giáp chiến với quân Đại Việt, trong khi quân Đại Việt đã dốc toàn bộ lực lượng ra đốc chiến. Nhận thấy rằng tình hình này kéo dài sẽ đưa đội quân vào ngõ cụt, Hưng Đạo Vương cùng vua Trần hạ lệnh chia quân làm nhiều tốp, vừa đánh vừa rút lui lên thuyền, rồi toàn quân lui về giữ kinh thành Thăng Long. Chiếm được Vạn Kiếp, Thoát Hoan lại chia quân làm hai cánh, một cánh dọc theo sông Đuống tiếp tục truy đuổi theo quan quân của vua Trần về hướng Thăng Long, do đích thân Thoát Hoan chỉ huy. Đội quân này đuổi đến Gia Lâm thì bị quân của Đại Việt chặn lại, nhưng với lực lượng quá mỏng, Châu Gia Lâm cũng nhanh chóng thất thủ và trở thành đồn trại của quân Nguyên. Cánh còn lại được Thoát Hoan giao cho nhiệm vụ tiến quân vào lộ Bắc Giang. Tại các vùng Bắc Giang, đa số quân binh đã tập trung về cho trận Vạn Kiếp từ trước, nên các điểm phòng giữ này cũng nhanh chóng bị giặc công phá. Quân Nguyên ồ ạt kéo nhau đến cắm trại bên bờ sông Hồng, uy hiếp kinh thành Thăng Long từ mặt trận phía đông, thanh thế vô cùng lớn.
Để giải tỏa tình thế cam go trước mắt, ngày 18 tháng 2 năm 1285, vua Trần sai sứ là Đỗ Khắc Trung sang trại địch để đàm phán các điều khoản hòa bình. Cuộc gặp gỡ được ghi nhận là một cuộc đàm phán khá căng thẳng. Và dĩ nhiên cuộc đàm phán không đạt được kết quả, bởi vì dường như mọi thứ trước mắt đang đứng về phía quân Mông Cổ. Một hiệp ước hòa bình đối với Thoát Hoan hiện tại là điều dường như không thể. Ngay khi Đỗ Khắc Trung rời trại vào ngày hôm sau, ngày 19 tháng 2, Thoát Hoan cũng cử Ô Mã Nhi đuổi theo ngay phía sau, và gặp phải quân đội nhà Trần trên bờ sông Hồng. Mặc dù đã cố gắng để vượt sông, nhưng do bên phía quân Đại Việt đã có sự chuẩn bị từ trước, nên Ô Mã Nhi đành phải rút lui để chờ quân từ phía Thoát Hoan. Ngay trong ngày hôm đó, Thoát Hoan cho toàn bộ quân của mình mở đợt tấn công lớn trải dọc trên bờ sông Hồng. Trọng tâm cuộc tấn công của quân Nguyên là từ Gia Lâm, vượt sông đánh vào căn cứ Đông Bộ Đầu. Quân Nguyên thể hiện rõ ý đồ chặn đường rút quân về phía nam của quân Đại Việt, đồng thời không để cho tàn quân các nơi có thời gian kéo về hội quân với quân triều đình. Chưa đầy một ngày, kinh thành Thăng Long đã bị hạ, Thoát Hoan cho quân vào chiếm thành. Bấy giờ hắn mới nhận ra quan quân triều đình đã không còn ở trong thành nữa. Trong lúc cuộc đàm phán diễn ra, quan quân nhà Trần đã bí mật rút lui về Thiên Trường. Quá tức giận, Thoát Hoan vội vã phái truy binh tức tốc đuổi theo quân Đại Việt. Trong lúc chiến sự tại kinh thành Thăng Long đang diễn ra hết sức bất lợi, thì tại vùng núi phía Bắc, đội quân của tù trưởng Hà Đặc cũng vừa để mất Châu Quy Hóa vào cánh quân từ Vân Nam tiến vào do Nạp Tốc Lạt Đinh chỉ huy. Qua được Quy Hóa, Nạp Tốc Lạt Đinh đối đầu với cửa ải thu vật của Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật. Sau khi giao chiến vài trận nhỏ, nhận thấy không thể đối đầu trực diện được, Chiêu Văn Vương phải hạ lệnh cho quân theo dòng sông Lô mà rút quân. Trên đường rút quân, quân Đại Việt được tin báo có quân Nguyên phục kích ở phía hạ lưu, nên đành phải bỏ thuyền lên bộ hướng về Thăng Long. Tại Tam Đái, quân của Trần Lộng cũng phải rút lui, để tránh việc bị kẹt giữa hai khối quân lớn của Nạp Tốc Lạt Đinh và Thoát Hoan. Ngày 20 tháng 2 năm 1285, Chiêu Văn Vương về đến vùng Bạch Hạc thì được tin Thăng Long đã thất thủ, đội quân này lại phải tiếp tục trèo đèo vượt sông tìm về với đại quân triều đình. Bấy giờ đội quân truy kích của Thoát Hoan cũng đã đuổi đến vùng Đà Mạc, chỉ huy lực lượng truy kích này không ai khác chính là Ô Mã Nhi, vị tướng được xem là có thể chỉ huy cả bộ chiến lẫn thủy chiến. Tại bãi Đà Mạc, quân Nguyên gặp phải chốt chặn của quân Đại Việt do Trần Bình Trọng tự trách. Những chốt chặn này vốn đã được bố trí từ trước, nay lại được Hưng Đạo Vương cho thêm quân để làm nhiệm vụ chặn hậu, kéo giãn thời gian cho đại quân có thời gian rút lui và bố trí lại lực lượng. Quân Nguyên kéo đến bãi Đà Mạc vào khoảng ngày 21 tháng 2 thì đụng độ với đội quân của Trần Bình Trọng. Trần Bình Trọng đã chặn đứng đoàn truy binh trong quãng thời gian 3 đến 4 ngày trời, tiêu diệt rất nhiều quân địch. Đến ngày 24 tháng 2, quân Nguyên dốc toàn bộ lực lượng thủy bộ phối hợp cùng đánh. Bấy giờ quân của Trần Bình Trọng đã sức cùng lực kiệt nhưng vẫn chiến đấu ngoan cường, hầu hết đều hy sinh. Trần Bình Trọng bị giặc bắt sống và hy sinh vào ngày 26 tháng 2 do không chịu quy hàng. Chốt chặn thứ hai trên sông Hồng là tại ngã ba sông Hải Thị. Có lẽ đã rút được nhiều kinh nghiệm từ trận Đà Mạc, lần này quân Nguyên tổ chức hiệp đồng thủy bộ rất bài bản. Quân Nguyên nhanh chóng phá tan được trận tuyến của quân Trần ở Hải Thị, nhưng truy quân không dám truy kích tiếp do lực lượng đã mệt mỏi và hao tổn. Mặt khác, quân Nguyên lo sợ rằng trong thời gian truy quân bị làm chậm, quân Trần đã ổn định lại được đội ngũ và có thể phản công bất cứ lúc nào, vì thế nên truy quân đành phải rút về Thăng Long hội quân cùng Thoát Hoan. Thấm thoát cuộc chiến đã kéo dài ngót 1 tháng, mà hy vọng bắt sống được đầu não quân Đại Việt, dứt điểm nhanh cuộc chiến của Thoát Hoan gần như tiêu tan. Thoát Hoan bắt đầu lo sợ mình sẽ đi theo vết xe đổ của một lương hợp thai năm xưa. Một mặt quân Nguyên phải giải quân để đồn trú những nơi mới chiếm được, mặt khác phải giải quân mở đường hậu cần từ trại Vĩnh Bình đến tận Thăng Long để vận chuyển lương thực. Chính vì vậy mà đại quân buộc phải dàn mỏng quân số ra khắp lãnh thổ Đại Việt, mất đi ưu thế số đông ban đầu khi cần giao chiến tại một điểm nhất định. Đầu tháng 3 năm 1285, quân Đại Việt bắt đầu có những hoạt động để kiểm soát lại những vùng bị chiếm đóng. Mở màn là đòn tấn công của hạm đội thủy quân nhà Trần, do đích thân Hưng Đạo Vương chỉ huy. Đội quân này xuất phát từ Thiên Trường ngược sông Thái Bình tập kích tái chiếm Vạn Kiếp. Vì không kiểm soát được các ngã sông dày đặc ở đồng bằng sông Hồng, nên quân Nguyên đã không biết rõ được cuộc hành quân của Hưng Đạo Vương, dẫn đến việc không thể điều quân tiếp viện cho Vạn Kiếp. Từ căn cứ Vạn Kiếp, đại quân phối hợp với các đội quân vùng biên giới Đông Bắc, uy hiếp đường vận lương của địch. Nguyễn Thế Lộc thừa thế đánh chiếm trại Vĩnh Bình, khiến cho tuyến hậu cần của quân Nguyên đứng trước nguy cơ bị cắt đứt hoàn toàn. Mặc dù vẫn còn một lực lượng đông đảo trong tay, nhưng việc để mất Vạn Kiếp đã làm Thoát Hoan vô cùng bối rối. Nếu quân Nguyên lựa chọn hướng về Vạn Kiếp đánh với Hưng Đạo Vương, thì sau lưng chúng lại bị khối quân của vua Trần ngược lên uy hiếp. Ngược lại, nếu quân Nguyên cho quân đánh xuống vùng hạ lưu sông Hồng, thì lại bị cánh quân của Hưng Đạo Vương tập hậu, và đứng trước nguy cơ bị cắt đứt hoàn toàn hậu cần. Thoát Hoan chỉ còn cách chia quân ra phòng giữ, chờ cánh quân của Toa Đô từ phía nam tiến ra để phối hợp.
Cuối tháng 2 đầu tháng 3, hơn 8 vạn quân của Toa Đô từ Chiêm Thành đánh ra vùng Bố Chính Quảng Bình, rồi tiến ra Nghệ An. Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật vừa về đến Thiên Trường, không lâu đã được lệnh lên đường vào phối hợp với mặt trận phía Nam. Toa Đô kéo ra đến Nghệ An thì gặp quân của Chiêu Văn Vương, hai bên có cuộc đụng độ nhau tại cửa quan Nghĩa An. Vì Tĩnh Quốc Đại Vương Trần Quốc Khang và Trương Hiến Hầu Trần Kiện không đem quân đến cứu kịp nên Chiêu Văn Vương gặp phải bất lợi, buộc phải rút quân. Nhận được tin cấp báo, ngày 5 tháng 2 năm 1285, Chiêu Minh Vương nhận lệnh dẫn quân từ Thiên Trường vào tiếp viện cho đội quân của Chiêu Văn Vương. Thế nhưng khi Chiêu Minh Vương chưa vào đến nơi thì đã có tin dữ. Trong lúc quân dân Đại Việt đang đồng lòng diệt giặc, thì Trần Kiện đã dẫn hơn 1 vạn quân cùng gia quyến sang đầu hàng Toa Đô, dẫn đường cho giặc đánh vào Thanh Hóa. Đây là một tổn thất lớn đối với quân Đại Việt trong thời điểm then chốt này. Toa Đô được Trần Kiện dẫn đường, nên đã làm chủ các vùng Nghệ An Thanh Hóa một cách nhanh chóng. Ngày 13 tháng 3 năm 1285, quân của Chiêu Minh Vương vừa vào đến Thanh Hóa, thì bị quân của Toa Đô do Trần Kiện chỉ điểm tập kích. Bấy giờ quân của Chiêu Minh Vương có phần nhỉnh hơn, nhưng do bị tập kích bất ngờ nên quân Đại Việt gặp phải bất lợi. Chiêu Minh Vương đành phải hạ lệnh cho quân rút lui về Thiên Trường. Về phía Toa Đô, mặc dù cánh quân đang có lợi thế tại vùng Thanh Hóa, thế nhưng bấy giờ quân lương đã cạn kiệt từ lâu. Nếu tiếp tục giằng co với quân Đại Việt có thể sẽ khiến quân của Toa Đô gặp bất lợi. Buộc lòng Toa Đô phải tức tốc kéo quân ra hội quân với Thoát Hoan, hy vọng kiếm lương ăn từ khối quân của Thoát Hoan sau chuỗi ngày gian khổ đói khát. Cùng lúc tướng Trần Quang Khải và Toa Đô đang giao chiến ở Thanh Hóa, thì ở đồng bằng sông Hồng, vua Trần cũng tổ chức một cuộc phản công xuất phát từ Thiên Trường theo sông Hồng đánh lên, hòng phá tan quân của Thoát Hoan, tái chiếm lại kinh thành Thăng Long. Quân Đại Việt đánh quân Nguyên từ Thiên Trường đến Thiên Mạc, thì đụng trận lớn với quân Nguyên ở khúc sông Đại Hoàng vào ngày 10 tháng 3 năm 1285. Quân Nguyên còn mạnh và đang mong chờ đánh một trận lớn với quân đội chủ lực nhà Trần, vì vậy mà đánh rất hăng. Quân Đại Việt gặp bất lợi, vua Trần Nhân Tông lại phải hạ lệnh rút lui về Thiên Trường để tránh tổn thất lớn. Hưng Đạo Vương đang đóng quân ở Vạn Kiếp thì hay tin vua Trần thất thế ở Đại Hoàng, bèn gấp rút bỏ Vạn Kiếp mà dẫn quân về Thiên Trường tiếp ứng. Thoát Hoan lần này rất sợ vồ hụt vua Trần như lần trước, hắn điều động toàn lực tổ chức một cuộc càn quét, truy đuổi vào khắp các vùng ven biển phía đông. Toa Đô lúc này cũng đang trên đường từ Nam tiến ra hội quân. Có thêm những lực lượng thủy quân tinh nhuệ từ cánh quân của Toa Đô, Thoát Hoan lần này gần như đã nắm chắc phần thắng trong tay. Trước tình thế vô cùng bất lợi, để tìm cách hoãn binh, vua Trần sai sứ sang trại giặc, dẫn An Tư công chúa đến cống cho Thoát Hoan hòng khiến Thoát Hoan chậm trễ việc truy kích. Thoát Hoan sai người đòi đích thân vua Trần phải đến gặp nhưng vua Trần đã từ chối. Quan quân nhà Trần tiếp tục lên thuyền rút ra biển theo cửa Giao Hải, ngược lên phía bắc ghé vào Tam Trĩ Nguyên. Khi đại quân và triều đình rút khỏi Thiên Trường, nhiều quý tộc nhà Trần đã sợ hãi mà quy hàng quân Nguyên. Ngoài Trần Kiện và Trần Tú Hoãn ở Thanh Hóa còn có hoàng tử Trần Ích Tắc, Trần Lộng, các tướng Phạm Cự Địa, Lê Diễn, Trịnh Long. Điều này khiến cho tình hình của Đại Việt trở nên cam go hơn. Mất dấu vua Trần, Thoát Hoan điều động các đội thủy quân lùng sục khắp một vùng ven biển rộng lớn. Lần này, Hưng Đạo Vương cùng vua Trần quyết ém quân ở vùng Hải Đông không giao chiến, để chờ cho thời cơ thật chín muồi. Một đoàn nghi binh dùng thuyền ngự bỏ trống đi ngược lên phía bắc, ra cửa biển Ngọc Sơn để tiếp tục đánh lừa quân Nguyên. Trong khi đó, ngày 7 tháng 4 năm 1285, vua Trần cùng toàn quân bỏ thuyền ở Tam Trĩ, hành quân bộ đến bến thủy trú. Tại đây đã có sẵn một đoàn thuyền lớn mà quân Đại Việt đã chuẩn bị từ trước. Quan quân xuống thuyền đi ra cửa biển Nam Triệu rồi vượt biển đi vòng một mạch vào Thanh Hóa. Sau những cuộc truy đuổi rầm rộ ở vùng ven biển phía đông bắc Đại Việt, quân Nguyên một lần nữa lại vồ hụt vào khoảng trống. Lúc này, cả hai cánh quân của Thoát Hoan và Toa Đô đều đã cạn lương thực. Thoát Hoan hạ lệnh cho Toa Đô đóng quân ở Lộ Trường Yên để tự kiếm lương ăn, còn Thoát Hoan thì vẫn tự mình chốt giữ tại kinh thành Thăng Long. Vài ngày sau khi vua Trần đem quân vào Thanh Hóa, Toa Đô mới dò biết được tung tích quân Đại Việt. Nắm được tin tức, Thoát Hoan phái Ô Mã Nhi đem 60 chiến thuyền, 1.300 quân thủy bộ phối hợp cùng khối quân của Toa Đô, quay trở lại Thanh Hóa để tấn công quân Đại Việt. Lúc này quân của Toa Đô đã hết sức suy kiệt, chán nản vì thiếu thốn lương thực và những chặng đường hành quân dài ngày. Binh lính ở Trường Yên ì ạch kéo xuống Thanh Hóa. Tại đây, quân Nguyên gặp phải đội quân của Thượng tướng Thái sư Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải. Lần này với thế và lực mới, Chiêu Minh Vương đã nắm được ưu thế trên chiến trường. Trong tháng 4 năm 1285, Toa Đô và Ô Mã Nhi giao chiến với Chiêu Minh Vương nhiều trận đều không thắng nổi. Càng giằng co ở Thanh Hóa lâu ngày, Toa Đô và Ô Mã Nhi càng tuyệt vọng. Không thể làm được gì hơn, Toa Đô cùng Ô Mã Nhi buộc phải dẫn quân ngược ra Bắc, đóng tại bến Tây Kết. Bấy giờ quân đội nhà Trần đóng ở Thanh Hóa, có quân của Thượng tướng Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải, chắn giữ như một tấm khiên không thể công phá. Toàn quân Đại Việt an tâm nghỉ ngơi dưỡng sức.
Trái lại, quân Nguyên càng ở lâu ngày trên đất Đại Việt, càng chịu khổ sở do thiếu thốn hậu cần và không hợp thủy thổ. Nắng mưa mùa hè đổ xuống khiến cho quân Nguyên ngã bệnh hàng loạt. Thêm vào đó là những trận lụt tràn vào doanh trại, làm cho chiến cụ quân Nguyên bị hư hại và làm lây lan dịch bệnh. Tình trạng này kéo dài đến cuối tháng 4 đầu tháng 5, khiến cho đạo hùng binh của Thoát Hoan trở thành một đám quân sĩ ốm đói bệnh tật. Cảm thấy thời cơ đã đến, triều đình nhà Trần bàn nhau tổ chức một cuộc tổng tấn công quyết định. Cuối tháng 5 năm 1285, quân Trần chia làm hai khối lớn. Khối quân phía đông do đích thân Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đốc xuất quân thủy vượt biển quay trở lại vùng Thiên Trường, Trường Yên, len lỏi vào các nhánh sông lớn nhằm đánh vào những bộ phận rệu rã nhất của đoàn quân dưới trướng Toa Đô. Khối quân phía tây dưới quyền chỉ huy của Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải và hai vua Trần. Khối quân này chia đường thủy bộ nhằm thẳng vào các đồn trại lớn dọc sông Hồng, nằm gần kinh thành Thăng Long. Mở màn là trận chiến tại một căn cứ trấn giữ chốt ngã ba sông Hồng và sông Luộc. Tướng trấn giữ chốt này là Vạn Hộ Lưu Thế Anh với hơn 1 vạn quân trong tay. Binh thuyền của Hưng Đạo Vương âm thầm hành quân tiếp cận căn cứ với tiến độ nhanh chóng. Khi quân Nguyên phát hiện ra đoàn quân của Hưng Đạo Vương đang hùng hổ kéo tới thì đã muộn. Các đồn trại khác không còn đủ thời gian để đến ứng cứu. Quân Đại Việt đông hơn gấp mấy lần, tấn công dữ dội, nhanh chóng làm chủ tình hình. Vạn Hộ Lưu Thế Anh cùng một ít tàn quân phải mở đường máu chạy về hướng Thăng Long. Trong khi quân của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn vừa đánh thắng địch ở vùng Thiên Trường, thì khối quân phía Tây cũng đang tung hoành ở vùng Thiên Mạc và Khoái Châu. Quân Đại Việt tiến thẳng một mạch từ Thanh Hóa ra vùng trung tâm đồng bằng sông Hồng mà không gặp phải sự kháng cự nào đáng kể. Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật cùng một số tướng lĩnh dẫn 5 vạn quân đánh vào Hàm Tử Quan. Hai bên đánh nhau dữ dội. Toa Đô đang ở bến Tây Kết nghe được tin Hàm Tử bị công phá, thân điều động binh thuyền sang ứng cứu Hàm Tử. Quân của Toa Đô đổ bộ lên bờ, xông vào giáp chiến với quân Trần. Lúc này, Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật tung đội kỵ xạ người Tống của mình vào trận. Đội quân này dưới sự chỉ huy của Triệu Trung. Triệu Trung là một tướng của nhà Tống, trước kia khi nước Tống bị diệt đã chạy sang quy phụ Đại Việt, được Chiêu Văn Vương thu nhận. Quân Nguyên đang bị hãm trận, lại nhìn thấy trước mắt chúng một đoàn quân Tống thì vô cùng kinh hoàng, bảo nhau rằng lẽ nào nước Tống đã phục quốc và đem quân sang giúp Đại Việt. Do đó mà quân tâm của địch rối loạn. Chiêu Văn Vương thừa thế tung quân đánh mạnh, quân Nguyên tan vỡ lớn. Cùng với chiến sự diễn ra tại Hàm Tử, quân Đại Việt dưới sự chỉ huy của các tướng Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toản, tướng quân Nguyễn Khoái, Chiêu Thành Vương Trần Thông cũng tấn công vào đồn Tây Kết vừa lúc Toa Đô đem quân sang cứu Hàm Tử. Các tướng Nguyên đang lo dồn về phía Hàm Tử, lại bị tấn công ở Tây Kết nên sớm thất thế. Quân Đại Việt thả sức chém giết. Các tướng Nguyên từ Hàm Tử, Tây Kết, mạnh ai người nấy bỏ chạy về phía đông, toan rút ra ven biển. Quân Trần thu được chiến thắng quan trọng. Toàn quân Đại Việt lại chia làm 3 bộ phận. Khối quân thứ nhất, cũng là khối quân mạnh nhất do Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải làm tổng chỉ huy, thừa thắng đánh thẳng vào khối quân của Thoát Hoan ở Thăng Long. Khối quân thứ hai do vua Trần Nhân Tông và Thượng Hoàng Trần Thánh Tông chỉ huy, chốt giữ các địa bàn vừa mới chiếm lại được và đem quân tiễu trừ giặc ở các vùng Thiên Mạc, Trường Yên, Thiên Trường. Khối quân thứ ba do Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn làm tổng chỉ huy, xuất phát từ Thiên Trường theo dòng sông Thái Bình Lục Nam tiến chiếm lại Vạn Kiếp, chuẩn bị đón đánh quân Nguyên rút chạy, hoặc phối hợp với quân của Trần Quang Khải hai mặt giáp công địch nếu cần. Đối đầu với Chiêu Minh Vương trong trận chiến sống còn lần này chính là Thoát Hoan, A Lý Hải Nha và những tướng lĩnh chủ chốt khác của đội quân xâm lược. Chiêu Minh Vương dùng thuyền ngược sông Hồng vây đánh mạnh vào bến Trương Dương, mặt khác lại ngầm cho quân đi vòng mai phục trên đường từ thành Thăng Long đến Trương Dương. Nhận tin cấp báo, Thoát Hoan từ Thăng Long phái quân đi tiếp viện thì bị phục binh Đại Việt chặn đánh tan dọc đường. Đồn Trương Dương bị cô lập, trước sau đều bị quân Trần vây đánh và bị hạ không lâu sau đó. Quân Nguyên rút hết vào trong thành Thăng Long cố thủ. Chiêu Minh Vương hạ lệnh cho toàn quân vây thành mấy vòng, thủy và lục quân cùng nhau phối hợp ngày đêm công phá thành. Quân Nguyên ở trong thành dùng cung tên, dựa vào thành cao hào sâu chống trả lại. Kỵ binh của quân Nguyên bị dồn ứ trong thành, ngựa chiến trở nên vô dụng. Cả phía quân Đại Việt và quân Nguyên đều chịu nhiều tổn thất trong trận chiến giữa công và thủ thành này. Thoát Hoan trong cơn nguy khốn, điều động hết binh mã mở đường máu phá vòng vây chạy về hướng Bắc. Lúc này thì tàn quân dưới trướng của Giảo Kỳ vẫn chưa hay biết Thoát Hoan đã bại trận rút lui, kéo nhau về Thăng Long thì đụng độ quân Trần, lại bị đánh một trận tơi tả. Giảo Kỳ cùng tàn quân rút chạy đến Gia Lâm, hội quân với Thoát Hoan. Chiêu Minh Vương cho quân vào chiếm lại kinh thành, lại lệnh cho Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toản thống lĩnh kỵ binh truy kích Thoát Hoan. Hưng Đạo Vương cũng đã đợi sẵn quân địch từ trước, phái Hưng Ninh Vương Trần Tung đem 2 vạn quân tấn công phối hợp. Quân Hoài Văn Hầu từ hướng Thăng Long đánh lên, cùng Hưng Ninh Vương từ hướng Vạn Kiếp đánh xuống, kẹp khối quân của Thoát Hoan vào giữa. Quân Nguyên chưa kịp hoàn hồn sau trận đánh ở Thăng Long đã bị hai mặt giáp công, lại nhanh chóng thua trận. Quân Nguyên bỏ chạy đến sông Như Nguyệt, đang lúc bắc cầu phao để vượt sông thì Hoài Văn Hầu cũng vừa đuổi đến. Quân Nguyên sợ hãi tranh nhau vượt sông khiến cầu phao không chịu nổi nên bị gãy, quân giặc bị rơi xuống sông chết đuối quá nửa.
Thoát Hoan phái Tả Thừa Lý Hằng đi sau chặn hậu để cho mình cùng thuộc hạ có thể an toàn rút lui. Chạy đến trại Vĩnh Bình, Hưng Vũ Vương Trần Quốc Nghiễn đã cho quân mai phục sẵn chỗ hiểm, tên độc bắn ra như mưa. Quân Nguyên lấy được ống đồng trong dân, Thoát Hoan phải chui vào đó rồi cho quân lính đẩy đi dưới làn tên mũi đạn của quân Trần. Sau khi nghe tin Thoát Hoan thua trận ở Thăng Long, Nạp Tốc Lạp Đinh lúc bấy giờ đang đóng quân ở vùng phía tây Thăng Long, cũng buộc phải lui binh. Do lúc này đường về Thăng Long quân Trần đã hoàn toàn làm chủ, Nạp Tốc Lạp Đinh không còn con đường nào khác là phải rút quân theo ngã Tây Bắc về Vân Nam, con đường cũ mà chúng đã tiến sang. Trên đường quân giặc rút lui, tù trưởng Hà Đặc đã huy động quân dân bày trận đón đánh. Hà Đặc truy kích đến vùng gần biên giới thì bị trúng kế mà tử trận. Em của Hà Đặc là Hà Trương lên thay anh, tiếp tục đánh cho quân Nguyên cắm đầu chạy về Vân Nam. Bấy giờ ở vùng Trường Yên vẫn còn một bộ phận khá đông quân Nguyên. Quân địch ở đây hầu như đã đứng ngoài vòng chiến kể từ khi quân Đại Việt bắc tiến, bởi các hướng hành quân của quân Trần đều được tổ chức bí mật. Ngày 7 tháng 6 năm 1285, vua Trần Nhân Tông cùng Thượng Hoàng Trần Thánh Tông đem quân đánh vào Trường Yên. Quân địch ở đây đói khát lâu ngày, sức lực vốn đã vô cùng suy yếu. Quân Trần với thế thắng, nhanh chóng làm chủ tình hình. Hầu như toàn quân địch ở Trường Yên bị diệt gọn. Lại nói về Toa Đô, sau khi đại bại ở Hàm Tử Quan thì chạy ra ven biển để trốn, đóng quân ở cửa biển Thiên Trường kiếm lương ăn và thu nhặt tàn quân. Do binh lực của Đại Việt ở vùng này khá ít, chỉ đủ bố trí giữa các tuyến sông chính, chứ không đủ binh lực giữ ngoài ven biển, nên Toa Đô có điều kiện đóng lại ở cửa biển để xốc lại đội ngũ. Giữa tháng 6 năm 1285, Toa Đô cùng Ô Mã Nhi quyết định dẫn quân ngược sông Hồng, hy vọng sẽ có thể phối hợp với Thoát Hoan ở Thăng Long. Toa Đô không hề hay biết rằng Thoát Hoan đã thua trận chạy dài về nước. Hay tín Toa Đô ngược ra Bắc, vua Trần Nhân Tông cho quân chuẩn bị trận địa ở bến Tây Kết để chặn địch. Quân của Toa Đô cùng cực lâu ngày, nay lại tiếp tục bị hành xác. Tổng binh giặc là Trương Hiển không chịu nổi đã đơn phương dẫn quân đi trước đầu hàng, được vua Trần thu nhận. Ngày 24 tháng 6 năm 1285, đoàn thuyền của Toa Đô tiến đến bến Tây Kết thì đụng độ với thủy quân nhà Trần. Quân của Toa Đô cả tinh thần và thể chất đều suy nhược, mà quân Đại Việt lại dùng quân no đánh quân đói nên đã nhanh chóng chiếm thế thượng phong. Toa Đô thất thế nhưng vẫn liều chết chống trả, rốt cuộc bị quân Đại Việt chém chết tại trận. Quân Nguyên tan rã, chạy trốn trong vô vọng. Quân Đại Việt truy kích, chém giết địch nhiều không kể xiết, bắt sống đến hơn 5 vạn tù binh. Ô Mã Nhi cùng Lưu Khuê dùng thuyền con chèo trốn được ra biển, may mắn thoát chết. Chiến dịch xâm lược Đại Việt lần thứ hai kết thúc một cách thảm hại bởi nước Đại Việt nhỏ bé, làm cho Hốt Tất Liệt hết sức cay cú. Vốn là một người hiếu chiến và kiêu căng, ngay trong năm đó, Hốt Tất Liệt ra lệnh bãi bỏ kế hoạch xâm lược Nhật Bản, dồn hết binh lực để chuẩn bị cho cuộc Nam tiến lần thứ 3, quyết tâm nghiền nát Đại Việt bằng mọi giá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video thú vị, xin hãy cho mình một đăng ký và một like, và đừng quên để lại ý kiến ở phần bình luận nhé.